nói về cái hồ này là hồ Việt Quyên. Lần nào đi câu lộc đều nói và giới thiệu sơ về hồ hết. Hồ này là hồ Việt Quyên, cá rất nhiều loại cá, đặc biệt cá chấm nha, cá chấm cực kỳ nhiều luôn. Và nó nước rất là sâu và cái chỗ này thì đông hơn đoạn dưới. Ôi, gì vậy?